Dạ, mến chào quý anh chị và các bạn. Rất vui được gặp lại mọi người trong buổi tối ngày hôm nay. Chúc quý vị và các bạn có một buổi tối thật vui vẻ và hạnh phúc. Một ông trung niên trình bày với bác sĩ: "Thưa bác sĩ, tôi bị chứng bệnh huyết áp đảo ngược. Xin bác sĩ điều trị giúp tôi ạ." Vị bác sĩ ngạc nhiên: "Thưa ông, tôi đọc rất nhiều y văn trên thế giới, nhưng không hề có căn bệnh này ạ." Có mà, thưa bác sĩ." "Thôi được rồi, ông thử miêu tả triệu chứng của nó như thế nào để tôi xem cho ạ." "Vâng, lúc trước vợ tôi vuốt tóc tôi thì bên dưới nó dựng đứng lên. Còn bây giờ cô ấy vuốt bên dưới thì tóc tôi lại dựng ngược hết cả lên ạ. Như vậy không phải là huyết áp đảo ngược thì là gì ạ?" "Dạ, bệnh này thì bó tay ạ." Có hai bà sồn sồn quá chồng cùng xóm, không hiểu nguyên do gì mà suốt ngày chửi nhau. Miệng thì dùng đủ các ngôn từ chanh chua tục tĩu nhất, tay thì vỗ bùm bụp vào cái của quý rồi xỉa xói về phía đối phương. Hàng xóm kế bên có ông cũng rảnh việc, hễ cứ thấy hai bà chửi nhau lại ra xem. Một hôm, ông chọn bà béo hơn, trắng trẻo hơn để sang xin việc. Ông nói: "Tôi thấy bà vừa chửi vừa vỗ cũng vất vả. Bây giờ bà cứ tập trung vào nhiệm vụ chính là chửi, còn việc vỗ để tôi giúp cho." Thấy cũng có lý, bà đồng ý. Nhưng mà lạ, lẽ ra có người vỗ giúp bà phải chửi to hơn, hăng hơn. Nhưng đằng này bà chửi cứ nhỏ dần rồi chỉ còn nghe thấy tiếng hừ hừ ư. Ông vỗ dùm bảo: "Sao bà không chửi đi?" Bà hồn hển trong hơi thở gấp: "Ông cứ vỗ đi, tôi chửi thầm." Bà bên kia thấy chỉ một mình chửi cũng chán, đi vào không chửi nữa. Nhưng cả tuần nay, cứ chiều đến hàng xóm lại nghe thấy tiếng bà béo gọi: "Ông ơi, ra chửi nữa nè." Một bà già ra ngoài đường hóng mát, gặp các cô gái cà ve đang đứng túm năm tụm ba lại trên vỉa hè. Bà lão không biết nên lại gần hỏi: "Các cháu đứng đợi gì thế?" Một cô tỏ vẻ ra rất khó chịu, đáp lại: "Chúng cháu đứng đợi mua kem." Trả lời xong thì bất ngờ cảnh sát ập đến, tóm cả nhóm, trong đó có cả bà lão. Tại sở cảnh sát, nhân viên cảnh sát ngạc nhiên ra hỏi bà lão: "Bà ơi, bà già thế này mà còn ra đứng đường à?" Bà già thật thà đáp: "Các cháu đứng được, bà đứng được. Bà già rồi, không còn răng nữa, nhưng bà còn lưỡi, bà vẫn còn mút được." Hai đứa con đi chơi với cậu ở ngoài Quảng Ninh. Ở nhà còn lại hai vợ chồng. Do điện đóm cắt liên tục, nhà lại nuôi trâu bò lái. Anh chồng đi cắt cỏ cho trâu bò về, vợ ở nhà đang cho lợn gà ăn. Đang cho trâu bò ăn, anh chợt nhớ ra nói với vợ: "Em à, cả trâu và bò đã đều động đực rồi đấy. Tí em đi gọi họ đem trâu bò đến phối giống nhé." Chị vợ mặt xì xì: "Điện thì cắt, nóng bỏ cha ra. Đến người cả tuần nay chưa được tí gì đây. Kệ nó." Vừa nói xong thì có điện và trời bắt đầu đổ mưa. Chồng nói: "Có điện và mưa rồi, đi gọi đi. Trưa nay khắc có, không phải rên rắm nhá." Chị vợ tươi cười: "Em đi ngay đây ạ." Hai vợ chồng đang xem chương trình Thi Hoa hậu trên TV, vợ đột nhiên thở dài, giọng buồn buồn: "Mấy cái con kia nó ăn gì mà xinh thế? Ngực đứa nào cũng nần nẫn, chân dài miên man." Biết vợ đang tự ti, mặc cảm, tôi dịu dàng tròn tay ôm vợ vào lòng, giọng ngọt ngào: "Mỗi người có một nét đẹp riêng em à. Chúng nó ngực to, chân dài, nhưng đầy cái chúng nó không thể bằng em." Vợ cười thẹn thùng: "Anh cứ nói vậy, em thì có gì hơn được chúng nó." Tôi dụi dụi cầm vào vai vợ, thầm thì như hơi thở: "Nhiều chứ,
chúng nó được cái ngực to thôi. Chứ bụng thì sao to bằng bụng em. Chân em cũng vậy. Tuy không dài, nhưng lông chân em chắc chắn dài và mượt gấp mấy lần chúng nó. Một người đàn ông có tính xem thường phụ nữ. Một hôm cao hứng, ông nói với vợ: bà nghĩ xem, tôi thấy đa số đàn ông rất thông minh, còn đàn bà thì trái lại. Thấy vợ làm thinh, ông nói tiếp: bà đồng ý với tôi chứ? Đến lúc này vợ ông mới gật gù: phải, ông nói đúng. Vì ông thông minh nên mới lấy được tôi, còn tôi thì ngu nên mới lấy phải ông. Trời mưa lắc rắc, không đi làm đồng được. Hai đứa con lại sang ngoại chơi mấy ngày nay. Nhà chỉ còn hai vợ chồng. Chồng nói với vợ: mưa lên thiết kế tí gì đi, chưa làm tí tửu nhá. Vợ chạy ù ra quán làm mấy trăm nghìn thịt chó tổng hợp. Mồi ngon, uống rượu một mình cũng chán. Anh chồng móc điện thoại gọi cho ông anh vợ sang uống cùng. Rượu vào lời ra, hai anh em làm hết chai 65 rượu. Tàn bữa, anh vợ loạng choạng đi về. Anh chồng say quá, chui luôn vào phòng ngủ ngáy như sấm. Cô vợ vừa dọn dẹp bát đũa vừa làm bẩm: hôm nay mát trời, cho ăn ngon, tưởng được tí ti, ai dè lốc cho lắm vào, say chồng tĩ lên, mất toi mấy trăm nghìn, chả được tí mẹ nào. Không biết tối nay có được tí gì không đây. Nghỉ hưu được đôi bữa, ông đi chơi tẹt ga. Số tiền trợ cấp mấy chục triệu, ông sung vào quỹ đen. Sang tháng thứ hai, bà gọi vào thảo luận: ông nghỉ ngơi du hí đủ chưa? Ông cảnh giác: ý bà là sao? Phân công lại nhiệm vụ khi công việc của ông đã thay đổi. Ông chồng gân cổ: tôi vẫn thế, đại tá quân đội, có ai thu lại đâu. Bà vợ phân trần: đúng, không ai thu lại, nhưng việc nhà tôi phân công lại. Chồng lại gân cổ lên: thì bà cứ phân công lại. Vợ e hèm: trước ông có hai việc là kiếm tiền và làm tôi sướng, bây giờ không phải đi làm nữa thì... Ông cướp lời: thì sao, lương tôi đưa cả cho bà còn gì. Bà: lương hưu của ông bây giờ là ATM do tôi quản lý. Nhiệm vụ mới của ông bây giờ là... thì vẫn làm tôi sướng như cũ, nhưng thêm nhiệm vụ đổ rác. Sáng nay ô tô bị xịt lốp ngay sát rào bệnh viện tâm thần trung ương. Kích xe lên tháo bánh thay lốp. Lóng ngóng thế quái nào, mình đá văng hết cả 4 con ốc rơi lọt xuống khe rãnh cống vỉa hè, không thể lấy lên được. Đang bối rối thì một bệnh nhân trong đám tâm thần đang hóng trong hàng rào bệnh viện nói ra: ông tháo mỗi bánh một ốc, lắp vào rồi chạy thẳng đến xưởng. Mình trợn tròn mắt hỏi: sao ông thông minh thế mà lại ở đây? Bệnh nhân trả lời: tao ở đây vì bị điên, chứ tao không phải vì bị ngu. Một cô nàng đến phòng khám của bác sĩ và nói với vẻ mặt đầy lo lắng: thưa bác sĩ, em bị mắc chứng bất lực rất nặng, bác sĩ giúp em với ạ. Tại sao chị lại cho là như vậy? Thưa, em cũng không rõ lắm ạ. Vậy biểu hiện của bệnh của chị như thế nào ạ? Dạ thưa bác, em không thể từ chối được với bất cứ lời tán tỉnh nào của bọn con trai ạ. Sau khi một vận động viên điền kinh về nhất ở một giải thi nghiệp dư, ban tổ chức trao giải và phỏng vấn người chồng: chắc anh là người chạy chuyên nghiệp nên vợ anh mới giỏi vậy. Anh chồng trả lời: à không, tôi là người bình thường thôi. Vậy chắc anh quan tâm vợ lắm. Cũng bình thường thôi ạ. Vậy anh có bí quyết gì để chị nhà thành công? Bí quyết thì không, nhưng nhờ nhà tôi có một xe gạch nữa. Phóng viên ngạc nhiên: tôi không hiểu, anh có thể giải thích rõ hơn không ạ?
Chẳng có gì bí mật cả. Nhà tôi sẵn một xe gạch lửa, nên mỗi lần giận vợ thì tôi lại lấy ra để ném cô ấy. Vì vậy cô ấy không chạy xa và nhanh mới là lạ.